Mỗi ngày, hàng nghìn hồ sơ ứng tuyển được gửi đi. Nhưng giữa một bản mô tả công việc và một bản sơ yếu lý lịch vẫn tồn tại một khoảng cách rất lớn. Ứng viên không biết mình đang thiếu điều gì, còn nhà tuyển dụng phải mất nhiều thời gian để tìm ra người thực sự phù hợp. Role Match được xây dựng để giải quyết chính khoảng cách đó. Đây là nền tảng phân tích hồ sơ và yêu cầu công việc bằng trí tuệ nhân tạo, giúp ứng viên hiểu cơ hội của mình rõ hơn, giúp doanh nghiệp sàng lọc nhất quán hơn, đồng thời cung cấp cho quản trị viên khả năng giám sát toàn bộ hệ thống. Thay vì chỉ đếm số từ khóa xuất hiện, Role Match hướng đến việc đọc hiểu ngữ cảnh tuyển dụng, kỹ năng bắt buộc, kinh nghiệm quản lý, phạm vi công việc, công nghệ sử dụng, các năng lực còn thiếu và những nội dung cần được xác minh trước khi ra quyết định. Hãy bắt đầu với góc nhìn của ứng viên. Trong ví dụ này, vị trí tuyển dụng là quản lý hạ tầng công nghệ thông tin và an toàn thông tin. Doanh nghiệp cần một người có kinh nghiệm quản lý đội ngũ, vận hành hạ tầng đa văn phòng, làm việc với nền tảng điện toán đám mây, bảo mật doanh nghiệp và phối hợp với các quốc gia trong khu vực. Ứng viên có thể dán trực tiếp nội dung mô tả công việc, tải tài liệu lên hoặc lựa chọn một mẫu vị trí có sẵn. Sau đó, ứng viên cung cấp hồ sơ của mình bằng văn bản hoặc các định dạng tài liệu phổ biến. Trong bài kiểm tra thực tế, hồ sơ của Trần Thu Hà cho thấy kinh nghiệm quản lý 5 kỹ sư công nghệ thông tin, vận hành 12 cửa hàng, sử dụng Microsoft Azure, quản trị tường lửa, mạng riêng ảo và xây dựng kế hoạch sao lưu dữ liệu. Sau khi tiếp nhận dữ liệu, Role Match phân tích 2 tài liệu theo nhiều lớp. Hệ thống nhận diện yêu cầu của vị trí, đối chiếu kinh nghiệm hiện có và trình bày kết quả dưới góc nhìn của một nhà tuyển dụng trong những giây đầu tiên đọc hồ sơ. Kết quả minh họa cho thấy mức độ phù hợp tổng thể là 55%, điểm từ khóa đạt 55%, kỹ năng đạt 60% và kinh nghiệm đạt 50%. Nhưng giá trị thực sự không nằm ở con số. Role Match tiếp tục chỉ ra các khoảng trống cụ thể, kinh nghiệm vận hành tại nhiều quốc gia, mô hình bảo mật Zero Trust, quy trình quản lý dịch vụ công nghệ thông tin, đánh giá lỗ hổng và khả năng tự động hóa. Ứng viên có thể xem bảng đối chiếu giữa từng yêu cầu công việc và bằng chứng trong hồ sơ. Những nội dung chưa rõ được chuyển thành câu hỏi gợi mở, giúp người dùng bổ sung thông tin có thật, làm rõ trách nhiệm đã thực hiện và trình bày kinh nghiệm sát hơn với vị trí ứng tuyển. Từ đó, Role Match hỗ trợ cải thiện cách diễn đạt hồ sơ, xác định thứ tự ưu tiên cần chỉnh sửa, sao chép kết quả, tải báo cáo và in tài liệu khi cần. Giao diện hỗ trợ tiếng Việt, tiếng Anh và tài liệu hướng dẫn ngay trong ứng dụng. Với ứng viên, mục tiêu không phải tạo ra một hồ sơ hoàn hảo bằng mọi giá. Mục tiêu là hiểu mình đang đứng ở đâu, biết điều gì cần xác minh và trình bày đúng năng lực thực tế một cách thuyết phục hơn. Bây giờ, hãy chuyển sang góc nhìn của nhà tuyển dụng. Thay vì đọc từng hồ sơ một cách thủ công, người tuyển dụng nhập mô tả công việc, sau đó tải đồng thời nhiều hồ sơ dưới dạng tài liệu riêng lẻ hoặc một tệp nén. Trong kịch bản trình diễn, chúng tôi sử dụng cùng một vị trí tuyển dụng và 6 hồ sơ ứng viên với những mức độ phù hợp khác nhau. Role Match xử lý từng hồ sơ, trích xuất các tín hiệu quan trọng và tổng hợp kết quả thành một bảng điều khiển tập trung. Người dùng có thể nhìn thấy số lượng ứng viên, mức điểm trung bình, ứng viên đứng đầu và phân bổ theo 3 nhóm, nên phỏng vấn, cần cân nhắc thêm hoặc chưa phù hợp. Với bộ dữ liệu minh họa, Nguyễn Minh Quân đứng đầu ở mức 88%, Trần Thu Hà đạt 55%, Lê Hoàng Nam đạt 52%. Những hồ sơ còn lại có mức phù hợp thấp hơn, tạo thành một bức tranh so sánh rõ ràng cho cùng một yêu cầu tuyển dụng. Toàn bộ 6 hồ sơ có điểm trung bình khoảng 46%. Hệ thống xác định một hồ sơ nên ưu tiên phỏng vấn, 2 hồ sơ cần xem xét thêm và 3 hồ sơ chưa phù hợp. Nhà tuyển dụng có thể tìm kiếm, lọc, sắp xếp và mở từng hồ sơ để xem điểm mạnh, hạn chế, kinh nghiệm liên quan và những câu hỏi cần xác minh trong vòng phỏng vấn. Tính năng so sánh các ứng viên dẫn đầu giúp đặt nhiều hồ sơ trên cùng một hệ tiêu chí thay vì ra quyết định chỉ dựa vào cảm tính. Các đợt tuyển dụng có thể được lưu lại để mở và xem tiếp mà không cần thực hiện lại toàn bộ quá trình phân tích. Điều này giúp duy trì bối cảnh tuyển dụng, hỗ trợ phối hợp giữa các thành viên và giảm những lượt xử lý trí tuệ nhân tạo không cần thiết. Điểm khác biệt quan trọng của Role Match nằm ở kiến trúc kiểm định theo nhiều bước. Ở bước đầu tiên, mô hình Gemini phân tích bản mô tả công việc và hồ sơ ứng viên, nhận diện từ khóa, đánh giá kinh nghiệm, tổng hợp điểm mạnh và tạo báo cáo nháp. Ở bước thứ hai, một mô hình phản biện được kết nối thông qua OpenRouter rà soát lại bản nháp. Mô hình này tìm những yêu cầu có thể bị bỏ sót, kiểm tra tính hợp lý của nhận định, phát hiện khoảng trống trong bằng chứng và đề xuất điều chỉnh. Ở bước cuối cùng, Gemini đóng vai trò tổng hợp. Hệ thống kết hợp kết quả phân tích ban đầu với phản hồi từ mô hình phản biện để xây dựng báo cáo cuối cùng dễ hiểu hơn cho người dùng. Quy trình phân tích, phản biện và tổng hợp được hiển thị trực tiếp trên giao diện. Điều đó giúp người sử dụng nhìn thấy quá trình tạo ra kết quả thay vì chỉ nhận một con số mà không biết điều gì xảy ra phía sau.
Tuy nhiên, Role Match không thay thế quyết định của con người. Những nhận định do trí tuệ nhân tạo tạo ra vẫn cần được đối chiếu với hồ sơ gốc, xác minh trong phỏng vấn và kiểm tra trước khi cập nhật vào sơ yếu lý lịch. Bên cạnh hai luồng nghiệp vụ chính, Role Match còn có một hệ thống quản trị dành riêng cho quản trị viên. Trang tổng quan cung cấp các chỉ số vận hành quan trọng: tổng số tài khoản, phiên đăng nhập đang hoạt động, mức sử dụng bộ nhớ máy chủ, thời gian phản hồi và tình trạng hoạt động của dịch vụ trí tuệ nhân tạo. Trong môi trường đang trình diễn, dashboard ghi nhận 11 tài khoản, 23 tệp hồ sơ và mô tả công việc, 68 kết quả phân tích cùng 260 bản ghi kiểm toán. Phân hệ quản lý người dùng hỗ trợ tìm kiếm tài khoản, phân biệt vai trò quản trị và người dùng thông thường, theo dõi trạng thái trực tuyến, khóa hoặc mở khóa tài khoản, quản lý phiên làm việc và thiết lập lại trạng thái sử dụng khi cần. Đặc biệt, hệ thống thống kê riêng số lượt phân tích dành cho ứng viên, số hồ sơ được xử lý trong luồng tuyển dụng và tổng mức sử dụng của từng tài khoản. Nhờ đó, quản trị viên có thể kiểm soát hạn mức hàng ngày và theo dõi chi phí sử dụng dịch vụ trí tuệ nhân tạo. Phân hệ tài liệu tập trung quản lý các tệp hồ sơ và mô tả công việc, hiển thị định dạng, dung lượng, thời điểm tải lên và nguồn gửi. Phân hệ kết quả phân tích cho phép theo dõi lịch sử xử lý, mức độ phù hợp, nhóm khuyến nghị, mô hình được sử dụng và thời gian phản hồi. Nhật ký kiểm toán ghi nhận các hoạt động liên quan đến đăng nhập, quản lý tài khoản, dịch vụ trí tuệ nhân tạo, hệ thống và bảo mật. Quản trị viên có thể tìm kiếm, lọc theo loại sự kiện, lọc theo trạng thái và xuất dữ liệu phục vụ kiểm tra. Nhật ký lỗi được tách riêng theo mức độ và nguồn phát sinh, giúp đội vận hành phân biệt sự cố trên trình duyệt với sự cố phía máy chủ. Ở phần cấu hình, quản trị viên có thể quản lý chế độ bảo trì, giới hạn số yêu cầu truy cập theo phút, kích thước tệp tải lên và số lượt phân tích trí tuệ nhân tạo tối đa mỗi ngày. Dashboard cũng hiển thị trạng thái kết nối của các nhà cung cấp mô hình, bao gồm Google Gemini, OpenRouter và một phương án dự phòng bổ sung. Đây là nền tảng để theo dõi chất lượng dịch vụ, khả năng sẵn sàng và hướng phát triển của kiến trúc đa mô hình. Về mặt triển khai, Role Match kết hợp giao diện web hiện đại, dịch vụ xử lý phía máy chủ, cơ sở dữ liệu đám mây và khả năng triển khai trên hạ tầng Google Cloud. Điều này tạo điều kiện để tiếp tục mở rộng quy mô, hoàn thiện quản trị, cải thiện an toàn dữ liệu và phát triển các năng lực trí tuệ nhân tạo trong tương lai. Role Match không chỉ trả lời câu hỏi hồ sơ có phù hợp hay không. Sản phẩm giúp ứng viên hiểu mình cần cải thiện điều gì, giúp nhà tuyển dụng ưu tiên đúng người và giúp quản trị viên nhìn thấy cách hệ thống đang vận hành. 3 góc nhìn. Một quy trình phân tích có phản biện. Một nền tảng hướng tới quyết định tuyển dụng rõ ràng hơn, có căn cứ hơn và hiệu quả hơn. Role Match.